Dính răng hả? Không, mẹ con. Sao bánh trứng bị khét? Nó phải khác như vậy á. Này thịt bò lá hả? Trứng ở trong. Ăn đi. Ăn nhanh đi về. 9 giờ rồi. 9 giờ xong tới 10 giờ người ta ngủ hết luôn á. Đưa cho cái này. Gì à? Gì à? Đâu? Trời ơi. Con đất rồi. Làm cho cái đất. Sao đất đây? Gặp lại. Rồi. Để khỏi chấm luôn á. Nó nhão luôn. Wow. Đất em nữa. Đây đâu nè. Không mà ra. Đúng là thật bất ngờ. Ăn ngon khỏi đồ chấm. Vậy hả? À. Ngon quá. Rồi. Ở xương nhà chơi đi cái xe hơi đó. Giờ xe hơi bé rồi. Ừ. Lắc vậy hả? Trời. Có thêm nữa. Còn đây nè. Từ từ nha. Cái đây nè, nó hết rồi. Ok. Rồi giờ đi ăn xong lại rửa tay lần luôn. Lắc ngon nè. Lắc gì nó thấm tương trà ngon.
Còn nhiêu đâu, mẹ quay thử có còn nhiêu mà. Nhìn cơ. Cái này gọi là gà lắc với lại tương cà. Gà lắc tương cà. Gà lắc tương cà tại anh mới chế biến ra. Khỏi còn trắng. Dính tương cà Trắng. nó thấm luôn rồi, phở mình chấm. Mama. Đúng rồi, chế tạo sáng tính này.